Nếu bạn đã từng nghe về con số 369 của Nikola Tesla, thì bạn có biết là sau mỗi chu kỳ 9 năm, dân chúng lại đổ xô nhau đi tìm hiểu về Tesla? Điều này đã được Google thống kê vào năm 2004, năm 2013 và năm 2022. Chưa hết, sau đây là 9 điều kỳ lạ có thể bạn chưa biết về Nikola Tesla, một kỹ sư người Mỹ gốc Serbia. Số 1. Bạn có biết từ năm 7 tuổi, Nikola Tesla đã bắt đầu sự nghiệp như một nhà thần bí học? Cú sốc về cái chết của anh trai đã biến ông thành một phiên bản hoàn toàn khác biệt. Đó gần như là sự kiện quan trọng nhất trong thời thơ ấu của cậu bé Nikola. Nhớ lại ngày mà cậu chứng kiến cảnh anh trai đen của mình bị té ngựa dẫn đến tử vong, Tesla giữ một ý chí và thái độ cứng rắn đến bất ngờ so với những đứa trẻ miệng còn hôi sữa lúc bấy giờ, và kể cả là so với cậu bé chỉ vài ngày trước đó. Kể từ lúc ấy, cậu có vẻ như thấy được điều gì đó và trò chuyện với ai đó. Trong những năm tiếp theo, Tesla đã nhìn thấy những hình ảnh về không khí xung quanh mình. Ông miêu tả lại là chúng như chứa đầy những lưỡi lửa sống. Khoảng thời gian tiếp theo, đến tuổi thiếu niên, Tesla dần tự học cách rèn luyện sức mạnh ý chí để kiểm soát những hình ảnh đến lạ lùng như vậy. Người ta cho rằng Tesla có mối quan hệ máu mủ với linh mục chính thống giáo người Serbia nên có khả năng khống chế tâm linh. Rồi dần dần, Tesla cũng dừng hẳn việc đề cập đến khả năng này mà dành phần lớn thời gian chơi chim bồ câu. Ông từng tuyên bố là có thể giao tiếp, thấu hiểu, thậm chí là yêu thương những chú chim bồ câu giống như với con người. Bài học đặt ra, ai cũng có khả năng khác thường, nhưng dùng khả năng đó để làm gì thì mới quan trọng. Số 2. Mối quan hệ mập mờ giữa Tesla và Edison là có thật. Thật đến nỗi Tesla phải đi đào mương để kiếm sống, cho dù là một kỹ sư có giá của Edison. Sau khi tốt nghiệp đại học, Tesla làm việc cho công ty điện Edison ở Paris, rồi ông bôn ba đến Hoa Kỳ vào năm 1884 với hy vọng được làm việc trực tiếp cùng Edison, nhân vật hàng đầu trong cuộc đua cung cấp điện và ánh sáng thời bấy giờ. Bằng tư duy và khối óc, Tesla nhanh chóng kiếm được công việc kỹ sư tại trụ sở chính của Edison và còn nhiều lần gây ấn tượng với Edison. Dù rất được lòng của Edison, nhưng cái giá mà Tesla phải trả sau cùng đó là sự ruồng bỏ, sự thất vọng, thất nghiệp đến nỗi phải đi đào mương kiếm $2 mỗi ngày để sống lay lất. Mối quan hệ giữa hai người vì sao trở nên như vậy? Phải nói rằng bản thân Edison từ lâu nhận ra tài năng của Tesla, một lần còn cố ý tình cờ đề cập rằng sẽ trả $50.000 cho Tesla để hoàn thiện thiết kế máy phát điện một chiều. Thấy sếp đặt niềm tin quá lớn vào mình, Tesla làm việc thâu đêm suốt sáng cho đến khi tìm ra giải pháp. Nhưng sau mọi chuyện xong xuôi, Edison trở mặt và từ chối trả tiền, cho rằng đó chỉ là lời nói đùa. Ngay sau đó, Tesla nghỉ việc để thành lập công ty điện của riêng mình, và hiển nhiên khi mà toàn bộ thị trường điện lực chiếu sáng đều đang nằm trong tay của Edison thì cửa nào cho Tesla có cơ hội kiếm chác. Thế là trong khi tìm kiếm người tài trợ cho việc nghiên cứu về dòng điện xoay chiều, Tesla đã làm nhiều việc vặt khác, kể cả đào mương để kiếm sống. Từ thần tượng trở thành đồng nghiệp, rồi tri kỷ, xong lại đâm ra thù hằn nhau. Như vậy không phải là mập mờ phức tạp là gì? Bài học đặt ra, hào quang rực rỡ của các vị thần tượng showbiz sẽ che đi bản chất sự riêng tư của họ. Số 3. Bạn có biết cái duyên phát minh của Tesla gắn với nhiều điều lạ, thậm chí với nhà văn Mark Twain? Lần đó có một phát minh hụt, xém xíu nữa là ông khám phá ra tia X, tất cả cũng nhờ sự giúp sức của Mark Twain. Hai người làm bạn từ những năm 1890, một phần là do ông Twain rất đam mê công nghệ và với những phát minh mới. Có một đêm, Mark Twain đến thăm phòng thí nghiệm của Tesla. Twain đã chụp một trong những bức ảnh đầu tiên được chiếu sáng bằng đèn sợi đốt. Năm 1895, Tesla và nhiếp ảnh gia Edward Greenwood đã mời Twain trở lại phòng thí nghiệm để chụp một bức ảnh khác bằng một thiết bị điện gọi là ống Rose. Kết quả là bức ảnh bị hỏng. Thế nhưng Tesla nào biết, ống Rose kia chính là thiết bị tạo ra tia X, ứng dụng để chụp X-quang trong y học cho đến hiện nay. Lần đó khi Tesla xem xét bức ảnh âm bản thu được, ông thấy nó bị lốm đốm, lem lem và quyết định rằng chẳng dùng được, phải cải tiến lại thiết bị. Chỉ vài tuần sau, khi nhà khoa học người Đức Wilhelm Röntgen công bố phát hiện về bức xạ X do ống Rose tạo ra, Tesla mới nhận ra bức ảnh mà Twain đã chụp có sự chồng lắp bởi hình ảnh X-quang của ống kính máy ảnh, chứ không phải là bị hư. Nếu lúc ấy ông xem xét và thử lại lần nữa, rồi công bố sớm hơn, thì giờ này bản quyền về tia X đã trong tay Tesla rồi. Bài học đặt ra, học tài thi phận làm giỏi chưa chắc đã được ghi nhận, và ai cũng có số hết rồi. Số của Tesla là khổ. Số 4. Bạn có biết Tesla nghĩ rằng có thể chấm dứt mọi cuộc chiến bằng một thiết bị điều khiển từ xa? Cụ thể hơn, đó là một chiến hạm không người lái vào đỉnh điểm của chiến tranh Tây Ban Nha, Mỹ năm 1898. Một trong những dự án phụ của Tesla là chiếc thuyền thu nhỏ có thể khởi động, dừng lại và điều khiển các tín hiệu vô tuyến thô sơ. Khi ông nộp đơn xin cấp bằng sáng chế, văn phòng bằng sáng chế Hoa Kỳ không tin. Họ bèn cử một đại diện đến phòng thí nghiệm Manhattan của Tesla để xem trình diễn. Tesla tự tin nói trước tờ New York Post rằng
rằng các phát minh này cho phép các trận chiến diễn ra mà không gây nguy hiểm cho con người, cách mạng hiện đại của chiến tranh. Ông dự đoán tàu chiến đấu sẽ không còn được chế tạo nữa và những khẩu pháo khổng lồ cũng chỉ như đống sắt vụn mà thôi. Bạn thử nghĩ xem con thuyền đó có hoạt động không? Tesla cũng đã giới thiệu con thuyền của mình với một loạt các vị khách quan trọng khác, bao gồm cả JP Morgan và William K. Vanderbilt, nhằm kêu gọi đầu tư và hiện thực hóa phát minh của mình. Dù đi trước thời đại về mặt ý tưởng, nhưng chẳng có quân đội nào quan tâm về một thứ trò chơi con nít như vậy. Bài học đặt ra, nhiều khi ước mơ cũng chỉ là mơ ước mà thôi. Số 5. Bạn có biết Tesla có nhận được tín hiệu từ ngoài không gian và điều đó đã được chứng minh sau một thế kỷ. Vào mùa hè năm 1899, Tesla đã thành lập một phòng thí nghiệm hiện trường ở Colorado nhằm sử dụng các trạm phát sóng trên cao để truyền thông tin và năng lượng điện không dây. Và trong lúc theo dõi các cơn bão sét, thiết bị của Tesla phát ra một tiếng bíp kỳ lạ. Sau khi trừ các nguyên nhân từ mặt trời và mặt đất, ông kết luận rằng các tín hiệu phải đến từ một hành tinh khác. Sau đó ông còn tự tin công bố rằng đó là thành tựu khoa học của thế kỷ tới. Tesla đã viết: các anh em, chúng tôi có một tin nhắn từ một thế giới khác, không xác định và xa xôi. Mãi cho đến gần 100 năm sau, các nhà khoa học đã công nhận rằng tín hiệu đó thật sự đến từ ngoài hành tinh. Tesla đã đúng, nhưng đáng tiếc đó chỉ là tín hiệu mặt trăng Io đi qua từ trường của sao Mộc gây ra mà thôi. Bài học đặt ra, nếu chỉ nhìn nhận sự việc dưới một góc độ duy nhất sẽ dẫn đến sự hiểu lầm nghiêm trọng. Số 6. Bạn có biết khi kiến trúc sư của Tesla bị ám sát, ông cũng tuyên bố phá sản và giải tán phòng thí nghiệm. Nhân vật đó là Stanford White. Ông đã thiết kế phòng thí nghiệm cho Tesla. Ông kiến trúc sư này cực kỳ nổi tiếng lúc bấy giờ, dạng như đỉnh của chớp luôn, mà cũng là the best drama vì bị giết bởi người chồng của cô bạn gái cũ. Đúng ra hai người cũng không quen nhau lâu dài, kiểu dạng như ông này giúp cô ấy khởi nghiệp, rồi sau đó một lần hấp diêm cô ấy. Họ bên nhau một khoảng thời gian ngắn rồi chia tay. Thời gian sau đó cũng chỉ giữ mối quan hệ trung lập. 5 năm sau cô này lấy chồng, cưới được 1 năm thì tay chồng đó mang súng nã thẳng vào mặt ông kiến trúc sư. Tay chồng ấy là Harry Thor, triệu phú đô la nổi tiếng thời bấy giờ. Cũng trong cùng năm 1906 ấy, phòng thí nghiệm của Tesla phải giải tán và phá sản với lý do không đạt được kết quả mong đợi. Bài học ở đây, phụ nữ thường nhớ dai, nhìn vậy thôi chứ ý tứ không phải vậy. Số 7. Bạn có biết Tesla đã trở mặt với bạn thân của mình, JP Morgan? Trong khi JP Morgan là người cực kỳ ủng hộ Tesla, nhiều lần cấp vốn và cùng Tesla lên voi xuống cờ hó, nhưng đến giai đoạn hết tiền trước áp lực xây tháp vô tuyến điện, nhưng Morgan không cấp thêm vốn nữa. Về khách quan thì Morgan cho rằng dự án sẽ không có lãi, vì lúc đó nhà nhà đổ xô đầu cơ xây dựng các dự án radio, nên cho dù có thành công thì tỷ suất sinh lời cũng sẽ rất thấp. Vào tháng 7 năm 1903, bực tức Morgan, Tesla đã cho tháp tạo sét Golden Leaf chạy đến sau nửa đêm, chấn động khu vực xung quanh. Sau đó Tesla đã còn viết thư cáo buộc Morgan là kẻ cuồng tín Hồi giáo cực đoan nguy hiểm. Bài học đặt ra, chơi với mấy đứa bạn giàu hơn mình thấy ghét lắm. Số 8. Bạn có biết Tesla sống ẩn dật trong những năm cuối đời, mặc dù từng đứng trong giới thượng lưu New York nhiều chục năm, nhưng về già ông sống trong cô đơn, nghèo đói và bị cô lập, không có nhà cửa. Tesla sống một mình trong khách sạn và ngày ngày càng chọn những căn phòng rẻ tiền hơn. Tesla thích bầu bạn với chim bồ câu hơn là với người. Hàng năm vào ngày 10 tháng 7, ông vẫn tổ chức sinh nhật, họp báo và trình bày các ý tưởng mới lạ của mình. Ví như ở tuổi 79, ông tuyên bố phát minh ra máy tạo động đất, hay như năm 80 tuổi, ông tiết lộ bí quyết sống trường thọ, bài tập tự động ngón chân. Bài học đặt ra, ai huy hoàng rồi cũng sẽ có lúc điêu tàn. Số 9. Bạn có biết Tesla trả nợ quá hạn cho khách sạn bằng phát minh chùm tia tử thần? Nhiều phát minh của Tesla bị đem cầm cố hoặc bán tháo để trả nợ cho ông. Trong đó nổi tiếng nhất là thiết bị chiếu ra chùm tia tử thần. Ông còn nói rằng phát minh này có thể kết thúc chiến tranh bằng cách ngăn chặn bất kỳ đội quân xâm lược nào. Thế nên khách sạn Linton đã đồng ý với tài sản thế chấp này của Tesla. Trong quá trình bàn giao, Tesla đã cảnh báo với nhân viên khách sạn là không bao giờ được mở nó ra vì sẽ mang đến sự hủy diệt hàng loạt. Thế là họ sợ hãi làm theo, giấu chiếc hộp trong nhà kho, cho đến mãi sau khi ông qua đời vào năm 1943, người ta cậy chiếc hộp ra và không thấy gì ngoài những linh kiện vô hại và cũ nát. Bài học đặt ra, không có gì là sự thật, chỉ có cái gọi là diễn như thật. Bonus thêm điều kỳ lạ thứ 10, đó là từ khi có top xuất hiện thì Tesla đã hóa thành thần khoa học. Bài học đặt ra là bạn muốn biến ai thành thần thì chỉ cần tải app top. Cuộc sống ai cũng có mặt này mặt kia, chưa chắc có tiền đã là sướng, mà chưa chắc nghèo là phải chịu đớn đau. Mỗi người đều có một mạng, không có thêm được extra life nào hết, nên nhiều người sẽ chấp nhận đánh đổi, nhiều người thì không. Còn bây giờ, hãy cùng chờ đợi nhân vật xấu số tiếp theo là ai nhé.